Bỏ 5 triệu mua nhà có suất học cho con gái. Đến lúc đăng ký mới biết suất học bị chiếm mất. Mà số hộ khẩu nhà tôi tự dưng có thêm một cậu nhóc 7 tuổi. Tôi hốt hoảng chạy đi chất vấn bố mẹ thằng bé. Ai ngờ họ lại ngang nhiên bảo, con họ vào hộ khẩu tôi, là vinh dự của tôi. Tôi tức điên cả người. Lập tức dùng từ cách người giám hộ, chuyển học bạ thằng bé, ra cái xó cách 1.000 cây số. Lần này đến lượt họ phát điên. Đơn xin học của con gái tôi bị trường từ chối. Lý do là suất học của căn nhà đã dùng rồi, không thể dùng lại. Hồ sơ cho thấy, suất học đã bị người khác dùng từ năm ngoái. Mà tôi chẳng hay biết gì. Điên tiết thật sự. Tôi kiên quyết đòi trường phải lập tức cho tôi thông tin phụ huynh kia. Nhưng họ lấy lý do bảo mật học sinh mà từ chối. Xin lỗi nhé. Chúng tôi không thể đưa thông tin phụ huynh cho chị được. Nhưng có thể thử liên lạc với họ xem sao. Tôi kìm cơn giận. Tự nhủ phải bình tĩnh trước đã. Chẳng bao lâu sau, người phụ trách trường nói với tôi. Phía bên kia không chịu nói chuyện với tôi. Phụ huynh kia bảo, con họ dùng suất học của chính họ. Chẳng có nghĩa vụ giải thích với ai. Đầu tôi đau nhức. Mặt mày tối sầm. May mà cô giáo trưởng nhắc tôi. Chỉ cần nhà là của tôi, thì suất học chỉ con tôi được dùng. Tôi nghĩ mãi mới hiểu ra. Thế là tôi lái xe thẳng tới phòng hộ tịch. Khi nhân viên đưa thông tin hộ khẩu tôi ra, tôi chết lặng tại chỗ. Dưới tên tôi của nhiên có thêm một người. Một thằng nhóc 7 tuổi tên Hồ Tiểu Long. Tôi không giữ nổi bình tĩnh. Vội hỏi nhân viên chuyện này là sao. Hệ thống cho thấy Hồ Tiểu Long vào hộ khẩu chị từ tháng 7 năm ngoái. Rốt cuộc là thế nào đây? Sao một người lạ mặt lại tự dưng xuất hiện trong sổ hộ khẩu nhà tôi? Có thể là nhầm lẫn khi đăng ký. Nhầm lẫn, có biết vì cái nhầm lẫn này mà gia đình tôi thiệt hại lớn thế nào không? Tôi đòi các anh lập tức chuyển hộ khẩu Hồ Tiểu Long ra khỏi nhà tôi ngay. Liên quan tới trẻ vị thành niên, nên cần giấy đồng ý của người giám hộ mới. Thế nghĩa là người ta chuyển vào hộ khẩu tôi. Im hơi lặng tiếng là làm được liền. Giờ chuyển ra, tôi một mình lại chẳng có quyền. Phòng hộ tịch ngay cạnh đại sảnh công an. Tôi dứt khoát báo cảnh sát. Tôi đưa hết bằng chứng cho cảnh sát và khẳng định thay đổi hộ khẩu tuyệt đối không phải do gia đình tôi. Cảnh sát bảo tôi đợi tại chỗ. Họ đi liên lạc với gia đình cũ trong hộ khẩu Hồ Tiểu Long. Chỉ vài phút ngắn ngủi, mà dài như cả năm. Kết quả cảnh sát bảo tôi, phụ huynh Hồ Tiểu Long giờ đang ở ngoại tỉnh. Phải đợi họ về mới điều tra được. Sao nổi chứ? Nhà này rõ ràng cố tình tránh mặt tôi. Hạn cuối đăng ký trường sắp hết rồi. Tôi đợi sao nổi. Còn tức lên tới đỉnh. Ra khỏi công an, tôi lập tức gọi cho một bạn làm ngành giáo dục. Tôi không tin nổi. Biết tên thằng nhóc, biết trường, mà không tìm ra sao nổi. Bạn nghe chuyện xong, nhắc tôi liên lạc luật sư trước. Việc tìm người để anh ấy lo. Tôi lại vội vã chạy tới văn phòng luật sư. Nhưng khi hỏi xong, lòng tôi nguội lạnh nửa phần. Chị ơi, chuyện suất học bị chiếm không đơn giản đâu. Dù có khiếu nại và kiểm tra, xác nhận bên kia chiếm dụng sai đi nữa, người bị hại khả năng cao chỉ được bồi thường ít ỏi so với thiệt hại. Thôi, kiện tụng tới khi có phán quyết không phải ngày một ngày hai. Tôi khuyên chị, giờ tìm trường khác cho con gái ngay đi. Ít ra đảm bảo con có chỗ học. Tôi im lặng. Chồng tôi vì áp lực vay mua nhà, nhảy việc sang chỗ vất vả hơn. Con gái ngày nào cũng háo hức.
Tự hào bảo sắp thành học sinh tiểu học. Bố ông bà nội ngoại vì ủng hộ chúng tôi, chủ động lấy tiền tích cóp bao năm ra giúp. Giờ tôi biết ăn nói sao với họ đây. Ngực tôi như có cục lửa, mà chẳng biết chút vào đâu. Nhưng khó chịu thì khó chịu. Việc cần làm vẫn phải bắt tay vào ngay. Tôi gọi điện cho chồng. Anh, có chuyện không hay cần nói với anh. Anh chuẩn bị tinh thần trước. Em, sao thế? Đừng làm anh sợ chứ. Tôi kể ngắn gọn sự việc. Chồng tôi cũng như tôi. Nghe xong vừa lo vừa tức. Cảm xúc bùng nổ ngay. Sao lại có chuyện này chứ? Suất học rõ ràng là của nhà mình. Người khác dựa vào đâu mà dùng. Trước mắt phải lo cho Viên Viên đi học đã. Em báo cảnh sát rồi. Cũng tìm luật sư luôn. Dù kẻ chiếm suất nhà mình là ai. Tuyệt đối không tha. Tôi với chồng vội liên lạc. Trường công lập khu nhà mình. Nhưng kết quả lại khiến lòng tụt xuống đáy. Suất tuyển sinh của trường đã đầy. Thậm chí vài trường khác mà trước đây tụi tôi chẳng thèm ngó tới. Cũng ngừng nhận học sinh từ lâu. Em, Viên Viên học sao đây? Tôi im lặng hồi lâu. Thật ra còn cách khác. Để Viên Viên đợi thêm năm nữa. Rồi dù kiện tụng hay tìm cách khác. Đòi lại suất học. Nhưng luật sư bảo, kiện cáo tốn thời gian, tốn sức. Kết quả cuối cùng đa phần không như ý. Nếu thất bại, con cái tôi không chỉ mất trường tiểu học tốt, còn bị chậm trễ cả năm vô ích. Cảm giác bất lực quả lên ngút trời. Lúc này bạn gọi tới. Phụ huynh và địa chỉ nhà Hồ Tiểu Long tôi tìm được rồi. Là ai? Bố thằng bé tên Hồ Chí Bình. Cả nhà ở khu Cầu Vồng, tòa 5, phòng 301. Khu Cầu Vồng chẳng phải. Gần nhà mình sao? Tốt, tốt lắm. Tôi phải xem kẻ nào. Dám làm chuyện trơ trẽn thế này. Nén cục tức trong lòng. Tôi lao nhanh nhất tới khu Cầu Vồng. Gõ cửa mãi. Cuối cùng một bà tóc xoăn khắc nghiệt ra mở. Ai đấy, gõ gõ. Không nhìn giờ à? Bà là phụ huynh Hồ Tiểu Long. Chị là ai? Tin chúng tôi làm gì? Con bà đi học dùng suất học nhà tôi. Bà bảo tôi tới làm gì? Bà tóc xoăn biến sắc. Giây sau bà ta đóng sầm cửa lại. Tôi tức đến run người. Đạp cửa thình thịch. Ra đây. Đừng tưởng trốn trong đó là xong chuyện. Đi chết đi. Làm chuyện này không sợ của báo sao? Tiếng hét của tôi làm cả tầng 3 xôn xao. Mọi người thò đầu ra xem náo nhiệt. Tôi hết. Trong 10 phút ngắn ngủi, tôi chửi bậy. Nhiều hơn cả 30 năm qua cộng lại. Cửa phòng 301 cuối cùng cũng mở lại. Lần này là một gã béo mặt đầy thịt. Hắn vừa ra. Trước tiên quát đám hàng xóm xem náo nhiệt. Nhìn gì mà nhìn? Ai nhìn nữa tôi cho chưa xong với tôi. Anh là Hồ Chí Bình đúng không? Mấy người còn biết xấu hổ không? Sao yên tâm nổi? Dùng suất học của người khác cho con đi học. Con tôi đi học là tôi bỏ tiền nhờ người lo. Còn người ta lo thế nào? Tôi không biết, cũng chẳng quan tâm. Có ý kiến thì đừng tìm tôi. Anh nói nhảm gì vậy? Con anh chuyển vào hộ khẩu nhà tôi rồi. Mà anh dám bảo không biết. Thế giờ chị muốn sao? Chuyển hộ khẩu con anh ra khỏi nhà tôi. Trả lại suất học ngay lập tức. Không đời nào, con tôi không thể mất học. Còn anh không thể mất học. Thế con tôi thì được à? Lúc này sau lưng Hồ Chí Bình xuất hiện một thằng nhóc mụm mĩm. Nét mặt giống hắn như đúc. Chắc là Hồ Tiểu Long rồi. Hồ Tiểu Long cầm một khẩu súng đồ chơi giống thật. Chĩa thẳng vào tôi.
Bố ơi, con giúp bố đánh kẻ xấu. Ngay sau đó, góc mắt phải tôi nhói đau. Thấy tôi ôm mắt, Hồ Tiểu Long phấn khích gào lên. Ia, trúng rồi, bắn chết mày. Tôi vừa tức vừa sợ. Chỉ chút xíu nữa thôi. Viên đạn nhựa từ súng đồ chơi sẽ trúng mắt tôi. Chuyện này không đùa được đâu. Nhưng hành động nguy hiểm thế này, Hồ Chí Bình không những không cản, còn giơ ngón cái khen. Đúng là con trai tôi, giỏi lắm. Tôi tức không chịu nổi, định dạy dỗ thằng nhóc nghịch ngợm này. Vợ hắn vội lao ra ôm chặt thằng bé vào lòng. Hồ Chí Bình chỉ tay vào mũi tôi. Làm gì? Làm gì hả? Tôi cảnh cáo chị đấy. Đừng đụng vào con tôi. Tôi tức đến run người. Nếu giết người không phạm pháp, tôi thật sự muốn ra tay ngay bây giờ. Thấy tôi sắp bùng nổ vì giận, Hồ Chí Bình đột nhiên đổi giọng nhẹ nhàng. Cô em, nói thật nhé. Con tôi đã học được 1 năm rồi. 9 năm giáo dục bắt buộc. Họ không cho học sinh nghỉ học đâu. Chị không vui cũng chẳng làm gì được. Thế này đi, tôi đền chị chút tiền. Chuyện này coi như xong. 2 vạn được không? Khá khá rồi đấy chứ. 2 vạn mà anh cũng nói ra được. Mơ hả? Sao nào, chẳng lẽ chị đòi 20 vạn? Nhìn thì ra vẻ đứng đắn. Hóa ra muốn chơi khăm kiếm tiền. Trước khi tới tôi tưởng tượng đủ kiểu. Chỉ không ngờ họ lại đổ ngược tội. Dám bảo tôi tới để moi tiền. Tôi đã báo cảnh sát. Cũng tìm luật sư rồi. Tùy chị thôi, con tôi trong hộ khẩu nhà chị. Dùng suất học nhà chị là lẽ trời. Chị có tìm Ngọc Hoàng Đại Đế cũng vô ích. Thôi anh, đừng phí lời với cô ta. Cho mặt mũi quá rồi, cả nhà đóng sầm cửa lại. Tôi hít thở một lúc lâu, mới không ngất xỉu tại chỗ vì tức. Gặp phải cái loại mặt dày không sợ nước sôi thế này. Có vẻ chỉ dùng pháp luật chưa đủ với họ. Hồ Tiểu Long giờ đúng là không thể nghỉ học. Nhưng luật giáo dục bắt buộc đâu cấm. Chuyển trường. Sáng hôm sau thật sớm, tôi tới phòng hộ tịch in sổ hộ khẩu mới. Đổi góc nhìn. Giờ tôi là giám hộ hợp pháp của Hồ Tiểu Long. Người giám hộ muốn thằng nhóc hư đốn này ra vùng núi xa xôi nếm chút khổ cực đời sống. Không quá đáng chứ? Ha ha ha.